而萧炎则开始修炼薰儿留下的地印，成功收编黑盟的萧门却迎来了黑角域驾临，局势再次反转。 Lúc này, lướt qua đám người kia, Tiêu Viêm có cảm giác quen thuộc vô cùng. Thế nhưng, anh ấy vẫn không nhận ra người này là ai. Bởi vậy, cứ thế ba người đi tiếp và hướng vào bên trong Hắc Hoàng Các. Vừa đi vào bên trong phía xa, liền có một thị nữ dung mạo thanh tú bước nhanh đến khom người hành lễ. Sau khi kiểm tra lệnh bài của ba người, thì liền mỉm cười và nói cho ba người khu vực trú chân. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, dẫn theo Tiểu Y Tiên cùng với Tử Nghiên, ba người chậm rãi bước đi vào trong đại sảnh rộng lớn. Vừa đi, Tiêu Viêm sắc mặt cũng trở nên đăm chiêu vô cùng. Anh ấy cứ có cảm giác người áo đen bịt mặt khi trước lướt qua có gì đó quen thuộc. Có lẽ đây chính là sự nhạy cảm của linh hồn. Nhìn thấy bộ dáng khẽ cau mày trầm tư của Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên như biết hắn đang nghĩ gì, nhẹ giọng nói: hơi thở của người khi nãy vô cùng cổ quái, xem qua đúng là rất yếu ớt, thế nhưng có chút bất thường. Theo muội thấy, hắn ta tuyệt đối không phải người thường. Nghe vậy, Tiêu Viêm trầm tư một hồi lâu nhưng vẫn không thể nhớ ra điều gì. Cuối cùng chỉ đành phải thở ra một hơi, âm thầm nói: có lẽ do cảm giác sai. Sau một thời gian lắng nghe, Tiêu Viêm cũng đã biết thêm được không ít tin tức. Ví dụ như trong các thế lực đến dự đấu giá hội lần này có Tiêu Môn. Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm âm thầm nói: Tiêu Môn nếu như cũng tham gia lần đấu giá hội, vậy chắc hắn cũng đang trú chân ở Hắc Hoàng Các. Lắng nghe thêm một chút, Tiêu Viêm còn nắm được một vài tin tức về Bồ Đề Hóa Thể Tiên được đám người Hắc Hoàng Các tung ra. Cuối cùng, nhìn hai người bên cạnh, Tiêu Viêm nói: xem ra chúng ta đúng là cái gì cũng biết sau, ở trong này thì mọi người đã biết hết cả. Từ đây đến lúc đấu giá hội bắt đầu còn khoảng 3 ngày, trong 3 ngày nữa sẽ còn có nhiều các thế lực cùng với các cường giả chạy vào. Đi thôi, thời gian cũng không còn sớm, nghỉ ngơi một đêm, ngày mai ta cũng phải tranh thủ luyện chế một vài đan dược. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên khẽ gật đầu, sau đó ba người liền đi ra bên ngoài. Thế nhưng vừa bước ra cửa không lâu thì phía xa có một đám người hùng hổ đi tới. Sau đó, một tên thanh âm vang lên nói: tên Vương Bát Đản kia, chính ngươi đã lấy mạng người Khuê Lăng Ba ta ở ngay cửa thành đúng không? Chỉ là vài tên cặn bã mà thôi. Tiểu tử ngông cuồng, trong số những người đó còn có cháu ruột của ta, vậy ngươi giải quyết chuyện này như thế nào đây? Cho dù ta biết trước như thế thì cũng không lưu thủ. Ta là bang chủ Khuê Lang, Khuê Sát, ngươi có bản lĩnh thì đưa ra một thế lực khiến cho ta kiêng kỵ, nếu không cũng đừng trách ta độc ác. Không cần thử, yên tâm, chúng ta chỉ có 3 người, sau lưng cũng không có thế lực gì lớn lao lắm, cho nên người cũng không cần quá dè chừng như vậy. Sát khí mãnh liệt tuôn trào, lúc này thân hình Khuê Sát vừa động, tay hắn ta vung lên theo tiếng gió chói tai, trực tiếp nhắm thẳng vào đầu Tiêu Viêm bổ tới. Thế nhưng vừa đánh vào thì một tầng phòng ngự vô hình kia đã liền cản cây chùy trong tay hắn ta lại. Thấy vậy, tên kia sợ hãi hẳn biến sắc. Sau đó, thanh âm liền run rẩy nói: tại hạ tài không bằng người, ân oán này ta sẽ ghi nhớ trong lòng, ngày sau sẽ đòi lại. Nói xong, hắn liền vung tay lên, mang theo cả đám người chật vật rời đi. Thế nhưng, thanh âm Tiêu Viêm rất nhanh vang lên nói: Khuê bang chủ xem tại hạ là thứ gì đây? Muốn động thủ liền động thủ, muốn đi thì đi ngay sao? Người muốn thế nào đây? Đây là địa bàn của Hắc Hoàng Tông. Tiếp ba quyền của nàng, nếu tiếp được thì rời đi, nếu không chịu được thì bỏ mạng. Dứt lời, Tiêu Viêm liền chỉ tay vào Tử Nghiên bên cạnh mình. Nghe vậy, tên kia đáp lại nói: ta thả tiếp ba quyền của ngươi, chứ không muốn dây dưa tới nó. Tiêu Viêm cũng không hề để ý tới hắn, nghiêng đầu nhìn Tử Nghiên mỉm cười nói: động thủ đi, không cần nương tay. Được. Tử Nghiên gật đầu thật mạnh, rồi 10 ngón tay nắm chặt lại. Trong chốc lát, tiếng xương cốt va chạm vang lên bùm bùm, bước từng bước nhỏ hướng về Khuê Sát. Quyền đầu vừa xuất thủ, một vụ nổ đã liền bạo phát. Nhất thời, tên kia bị Tử Nghiên đấm trúng liền bay ra xa, trên miệng lập tức thổ huyết. Nhìn thấy cử động của Tử Nghiên, trong mắt Khuê Sát hiện lên sự kinh hãi, kêu lớn nói: Mạc thiếu, cứu ta! Nghe vậy, Tử Nghiên mặc kệ, nàng liền tiếp tục lao lên. Bất chợt ở phía xa, một thanh âm vang lên nói: vị tiểu cô nương này hà tất nặng tay như thế, bên trong Hắc Hoàng Các không cho phép tự tiện hạ sát thủ. Tiếng cười vừa hạ, một bóng người như quỷ mị thoáng hiện lên trước mặt Khuê Sát, sau đó đỡ lấy một đòn của Tử Nghiên. Chưa hết, sau khi hóa giải nắm đấm nhỏ, hắn ta liền một chưởng chấn bay Tử Nghiên về phía sau. Rất may, Tiêu Viêm đã bắt được thân thể nhỏ nhắn đó. Nhanh chóng xoay người, Tiêu Viêm liền tung quyền về phía tên kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm một lần nữa bạo phát. Khi kinh khí nổ vang, Tiêu Viêm cùng người kia liền bị chấn ngược lại. Ngay lập tức, thanh âm Tiêu Viêm đã vang lên nói: nặng tay với một tiểu cô nương như thế, các hạ có hơi quá mức không? Bằng hữu nói hơi quá rồi, tiểu cô nương này cũng không giống như người bình thường. Lúc nãy, nếu tại hạ không sử dụng chiêu thức ấy, thì kết quả cũng đã tương tự như người kia rồi. Vậy tại sao các hạ lại ra tay, hay là đồng lõa với tên này? Bằng hữu hiểu lầm, tại hạ là Mạc Nhai của Hắc Hoàng Tông, cũng chính là quản sự ở Hắc Hoàng Các. Việc ta ra tay cũng là lễ thường tình. Thế tại sao lúc trước, khi tên kia đến gây sự, người lại không ra tay ngăn cản? Vị bằng hữu này, ở Hắc Giáp vực chúng ta, những chuyện xung đột nho nhỏ như thế cũng là bình thường, xem như các hạ nể mặt tại hạ một lần mà bỏ qua chuyện này đi được không?
Nghe vậy, Tiêu Viêm định phản bác thì từ phía xa kia, Tiểu Y Tiên đã chậm rãi tiến tới, thanh âm nàng vang lên nói: "Bỏ đi, nơi này không nên tranh chấp." Gật đầu như hiểu ý, Tiêu Viêm cùng hai người bên cạnh liền rời đi, lướt qua đám người kia, thanh âm lạnh lùng nói: "Xem như lần này ngươi may mắn, lần sau trước khi muốn sinh sự nên tìm hiểu kỹ, không nên để người khác lợi dụng." Mạc Nhai thấy vậy liền chắp tay hướng về phía Tiểu Y Tiên, mỉm cười nói: "Đa tạ tiểu thư hóa giải phiền toái, không biết tục danh của bằng hữu là gì? Về sau nếu có chuyện gì cần, cứ việc tới tìm ta, tại Hắc Hoàng Thành này, tại hạ cũng có chút tiếng nói." Nham Kiêu. Tiêu Viêm trả lời đơn giản, rồi ôm quyền với Mạc Nhai, thản nhiên nói: "Thiếu tông chủ, nếu chuyện này đã kết thúc, tại hạ còn có chuyện quan trọng, xin phép cáo từ." Nói xong, Tiêu Viêm cũng không đợi Mạc Nhai trả lời, liền nhấc chân tiến vào Hắc Hoàng Các, hai người Tiểu Y Tiên cũng nhanh chóng theo sau. Mạc Nhai nhìn thân ảnh yểu điệu bước qua hắn ta, mỉm cười, gương mặt có chút xấu xa. Phía sau, Khoe Sát lau đi vết máu trên khóe miệng, nhìn theo Tiêu Viêm ba người rời đi, hắn ta liền nói: "Mạc thiếu, chẳng lẽ cứ bỏ qua như vậy sao? Vậy giờ ngươi muốn thế nào?" Nham Kiêu cùng tiểu cô nương kia đều là đấu hoàng, dù là Hắc Hoàng Tông cũng không thể ngang nhiên vô cớ mà đắc tội đâu. Vậy Mạc thiếu tính sao chứ? Tiểu tử kia nói đi là đi, rõ ràng là không xem người ra gì. Trước tiên, cứ quan sát đã, chỉ cần còn ở trong Hắc Hoàng Thành này thì ta vẫn có thể mặc tình khống chế. Mạc Nhai khẽ cười lạnh, bàn tay chừa bắt lấy một ít không khí, khẽ ngửi rồi thở ra một hơi, lẩm bẩm: "Gia nhân như thế, không thể nào dễ dàng bỏ qua được." "Hừ, tại sao ngươi lại không ra tay xử lý hai tên hỗn đản đó?" Tử Nghiên tức giận nhìn Tiểu Y Tiên, hờn dỗi: "Nếu đuổi lại là Thải Lân tỷ tỷ thì hai tên kia đã xong đời rồi." Tiểu Y Tiên nghe vậy liền chậm rãi dừng lại, liếc mắt nhìn Tiêu Viêm cười khổ, nhẹ giọng: "Yên tâm đi, tên kia sẽ sống không quá 3 ngày đâu, mà kết cục của y còn thê thảm, còn hơn là trực tiếp bị giết nữa." "Muội đã hạ độc y rồi sao?" Tiêu Viêm kinh ngạc, lúc nãy hắn nào có cảm giác được chuyện này. Tiểu Y Tiên gật đầu, nhìn Tiêu Viêm khẽ cười: "Luyện đam muội thua xa huynh, nhưng nếu nói về nghệ thuật dùng độc thì huynh còn xa mới bằng muội nha. Bất quá, tên Mạc Nhai kia tựa hồ đối với muội có chút hảo ý nha, muội nên cẩn thận, không nên để trùng mỹ nam kế đó." Tiêu Viêm nhớ lại cảnh khi nãy cười cười. Tiểu Y Tiên liếc nhìn Tiêu Viêm, chậm rãi cất bước, thanh âm bình thản từ từ vang lên nói: "Nếu y dám, muội liền khiến cho y vĩnh viễn trở thành phế nhân." Dứt lời, ba người lại tiếp tục bước đi, sau đó Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên, ba người chia tay nhau trở về phòng của mình nghỉ ngơi. Cũng trong lúc đó, ở tại một gian phòng khác, đám người Ma Viêm Cốc rất nhanh đã mang theo tin tức về Tiêu Môn, bẩm báo cho Hàn Phong. Nắm được tin tức kia, Hàn Phong sắc mặt có chút khó coi, hiển nhiên hắn ta hận cái tên này đến tận xương tủy, nhất định lần này hắn sẽ trả lại món nợ đó. Chuyển cảnh tới một nơi khác, ở trong một gian phòng nhỏ, trước mặt Tiêu Viêm lúc này xuất hiện một chiếc dược đỉnh. Giờ đây, anh ấy đang cố gắng luyện chế đan dược để chuẩn bị cho cuộc đấu giá. Vì vậy, phẩm chất đan dược lần này là cực kỳ cao. Cũng vì thế, gương mặt Tiêu Viêm có chút khó coi. Sau một đoạn thời gian, dị tượng bất chợt bạo phát làm nơi đây rung chuyển. Ngay lập tức, nó liền hấp dẫn sự chú ý của tất cả mọi người, cho dù là Tử Nghiên hay Tiểu Y Tiên cùng Hàn Phong, mọi người đều cảm nhận được rung động đó. Đến đây thì hết tập 76/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.